Khám phá thế giới phần 1. Du lịch hồ Maracaibo, vùng hứng lửa trời. Kính thưa quý vị, sách kỷ lục Guinness Thế giới đã trao danh hiệu cho hồ Maracaibo ở Venezuela là nơi bị sét đánh nhiều nhất trên thế giới. Vùng đất này bị ví như trời hành khi phải hứng chịu 10 tiếng sét đánh mỗi ngày, và một năm thì hết 300 ngày có sét đánh. Hồ Maracaibo là một vịnh nước lợ lớn ở Venezuela với diện tích 13.210 km². Đây là hồ lớn nhất ở Nam Mỹ. Tại nơi đây thì con sông Catatumbo tiếp giáp với hồ Maracaibo. Mỗi năm thì có hơn 260 ngày mưa bão, nhưng cơn bão thì thường tới vào mùa hè. Nhưng với các quốc gia dọc theo xích đạo, nhiệt độ cao hơn làm các cơn bão cũng tới thường xuyên hơn. Trước khi các số liệu chi tiết được phân tích, Cộng hòa Congo ở Trung Phi được coi là nơi có nhiều sét nhất, với khoảng 160 cú sét đánh mỗi km hàng năm. Tuy nhiên thì tất cả đều không bằng ở hồ Maracaibo ở Venezuela. Số lượng các cơn bão ở đây chỉ hơi giảm vào các tháng mùa khô, tức là tháng 1 và tháng 2, và đạt đỉnh điểm vào mùa mưa quanh tháng 10. Vào thời điểm này thì cứ mỗi phút có thể quan sát thấy trung bình là 28 cú sét đánh, đủ nguồn năng lượng để thắp sáng cho 100 triệu bóng đèn. Chuyện trở nên quen thuộc đến nỗi người dân địa phương khi đi thuyền trong đêm tối thì còn lợi dụng thứ ánh sáng này để xác định phương hướng. Các nhà khoa học đã nghiên cứu trong nhiều năm và để lý giải cường độ bão và sét nhiều bất thường ở đây. Ban đầu thì trong những năm 60 của thế kỷ 20, người ta nghĩ là do các mỏ urani thu hút nhiều sét về. Gần đây thì lại có một giả thuyết cho rằng độ dẫn điện của không khí trên mặt hồ tăng do khí metan giải phóng từ các mỏ dầu bên dưới hồ. Độ dẫn điện của không khí tăng dẫn đến có nhiều tiếng sét đánh xuống hồ. Tuy nhiên thì giả thuyết này thì đều chưa được chứng minh. Và theo tiến sĩ Daniel thuộc nhóm nghiên cứu sét, Trung tâm khí tượng thủy văn của NASA, thì nguyên nhân là do các yếu tố về địa hình như là độ dốc của triền núi, độ cong của bờ biển kết hợp. Hồ Maracaibo nằm ở tây bắc Venezuela và chảy qua thành phố Maracaibo trước khi đổ ra biển Caribe. Nó nằm trong một nhánh của dãy Andes, nên ba mặt được bao bọc bởi núi cao. Trong ngày thì mặt trời làm bốc hơi nước từ hồ và các vùng đất ẩm ướt xung quanh, và đêm đến thì gió màu dịch từ biển thổi vào đẩy khối không khí ấm này trộn lẫn với không khí lạnh từ núi tràn xuống, và sự trộn lẫn này tạo ra các cột khói cao tới 12 mét. Và trong các cột khói này thì những giọt nước trong không khí ẩm bốc lên từ hồ và va chạm với các tinh thể băng trong không khí lạnh tràn từ núi cao xuống và tạo ra tĩnh điện. Sét đánh xuống hồ chính là sự phóng điện tĩnh theo hình xích sắt và xuống mặt đất, hoặc là phóng điện giữa các đám mây với nhau. Tiếng sấm nghe thấy chính là sóng xung, kích âm thanh được tạo ra do nhiệt độ rất cao của sét, và có thể cao gấp 3 lần nhiệt độ bề mặt mặt trời, làm các lớp không khí xung quanh tia sét đột ngột sẽ bị nén lại. Đi kèm với sấm sét là mưa lớn và mưa đá. Sét ở hồ Maracaibo rất sáng tới mức có thể nhìn rõ từ khoảng cách 400 km. Các thủy thủ cũng lợi dụng ánh sáng này để định hướng trong đêm tối. Các màu sắc khác nhau của sét thì quan sát được có thể giải thích là do ánh sáng trắng bị hấp thụ một phần, hay là nhiễu xạ khi đi qua các lớp bụi và hơi ẩm. Tuy nhiên thì nếu ở quá xa hồ thì cũng sẽ chỉ thấy sét mà không nghe tiếng sấm, do âm thanh bị môi trường hấp thụ hết. Suốt nhiều thế hệ thì người dân địa phương bị choáng ngợp bởi sự cuồng độ của tự nhiên, với những cơn bão sét hoành hành khoảng 10 tiếng mỗi đêm và gần 300 đêm trong một năm. Họ gọi con sông này là sông lửa trên bầu trời, dòng sông hứng lửa trời. Hiện tượng tự nhiên kỳ vĩ này được người dân bản địa tôn vinh và trở thành niềm tự hào của họ. Trong năm 1595 thì 9 sét đánh liên tục tại vùng cửa sông này đã ngăn cản chiến thuyền Anh do Francis Drake chỉ huy tấn công vào vùng hồ. Vào ngày 24 tháng 7 năm 1823 thì ánh sáng do các tia chớp trên bầu trời đã giúp đô đốc Charles Prudential dẫn đường cho chiếc thuyền
của mình đánh tan hạm đội Tây Ban Nha, buộc vua Tây Ban Nha công nhận nền độc lập của Venezuela. Bởi vậy, trong tâm thức thì người dân Venezuela quan niệm tia chớp nơi cửa sông Catatumbo không chỉ là hoa tiêu cho các thủy thủ, ngư dân vào ban đêm mà còn giúp cho họ giành được độc lập. Thậm chí là âm thanh của nó còn xuất hiện trong các quốc gia của bang Zulia, nơi được coi là nhà của hồ Maracaibo. Tuy nhiên thì sau nhiều thế kỷ sét đánh thường xuyên với mật độ dày đặc, sét đột ngột biến mất từ tháng 1 đến tháng 4 vào năm 2010 và sau đó lại xuất hiện lại cho tới nay. Đây là hiện tượng biến mất lâu nhất của sét trong suốt 104 năm qua, và theo nghiên cứu của các nhà khoa học, do biến đổi khí hậu và hiện tượng El Nino làm giảm cho các đám mây giông. Mặt khác thì tình trạng phá rừng cũng góp phần làm mực nước hồ giảm đáng kể. Sau khi hiện tượng La Nina xuất hiện thì tình hình mới dần trở lại bình thường. Và ngày nay thì ngày càng nhiều khách du lịch gan dạ đã đổ xô tới nơi này để chứng kiến màn trình diễn âm thanh và ánh sáng ngoạn mục của trời đất. Trong khi nhiều thế hệ ở đây coi đó là một phần trong cuộc sống của họ và thậm chí còn cảm thấy buồn cười khi thấy hàng triệu du khách đổ về và dành cả đêm bên hồ chỉ để xem màn trình diễn phi thường của ánh sáng đến từ trời cao. Sông Catatumbo thì khởi nguồn từ Colombia, chảy vào hồ Maracaibo, nằm ở bang Zulia, Tây Bắc Venezuela, và đây là hồ nước mặn lớn nhất Nam Mỹ. Nằm gần trung tâm thành phố, hồ có chiều dài là 99 km, rộng 67 km và chiều sâu nhất lên tới 60 m, diện tích 13.210 km vuông. Để đến được thành phố Maracaibo thuộc bang Zulia thì các bạn có thể bắt các chuyến bay để tới sân bay quốc tế La Chinita từ Miami, Mỹ. Mỗi ngày đều sẽ có chuyến bay tới đây của hãng American Airlines. Hoặc là các bạn cũng có thể là bắt các chuyến xe bus đêm đến từ Caracas hoặc là Merida để đến Maracaibo. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể sử dụng xe bus hay tàu điện ngầm để đi du lịch quanh thành phố.